Thử thách 6 ngày 6 đêm nấu ăn chỉ bằng nồi cơm điện Getco. Thử thách hôm nay là món trứng hấp nghêu nha các bạn. Như con người phải trải qua đắng cay mới trưởng thành, thì con nghêu cũng phải được ngâm với ớt và muối thì mới chịu nhả hết bùn cát. Và đây, chiếc nồi thần thánh nấu vạn món của Toto cho những con nghêu đã chịu nhả hết bùn cát vào nồi, cho thêm chút muối cho đời bớt nhạt. Cần phải 5 đến 7 phút để nó chịu há miệng thì có thể tắt nồi và vớt ra tô. Công đoạn yêu thích của Toto: đánh trứng. Tức giận ai mà không dám nấu thì cứ đi đánh trứng cho xả giận nha. Thêm tí hành cho thêm hương thêm sắc. Rồi đổ trứng vào những con nghêu lúc nãy. Chiếc nồi nấu nghêu lúc nãy giờ mình biến thành nồi hấp nha. Bỏ trứng vào hấp nè, canh khoảng 10 đến 15 phút. Món trứng hấp nghêu của chúng ta chín rồi nè. Trời ơi, nó thơm, thịt nghêu ngọt, ăn cùng trứng hấp béo, không cần nêm nếm gì nhiều mà vẫn ngon xíu.